Good morning, class. Today we will continue Unit 9, Preserving Environment, Reading. In reading, we have some picture. You look at the picture and get the name type of pollution in a picture as far as possible. Now, we have four picture. What do you think the environmental impacts in each photo is? Read the text quickly and check the answer. Now, what does the planes make noise? Yeah, it's make noise pollution, right? And how about second picture here? What do you see? Is it water? Yeah, it's the water, right? You will see a lot of rubbish in the water. It's very dirty, right? We call it water pollution. How about this? Fire, right? And how about this pesticide? Now look at it free. Noise pollution, water pollution, air pollution, and soil pollution. And today we will study about pollution, impact on environment, and we have some text to study. Unit 9, Preserving the Environment, reading. And we have some word first. Ecosystem. Ecosystem, what that means? What that mean here? Hệ sinh thái. Vegetation. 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 Thực vật. Thực vật. Dump. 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 Đổ, bỏ. Đổ, bỏ. Thường là đổ rác, bỏ rác. Động từ. Fertilizer. Fertilizer. Phân bón. Fertilizer. Phân bón. Organic. Organic. Hữu cơ. Inorganic. Inorganic. Vô cơ. Hữu cơ và vô cơ. Pesticide. Pesticide. Thuốc trừ sâu. Thuốc trừ sâu. Now, I want all of you write 6 words down on the notebook before we read the text. Print. Ecosystem. Vegetation. Dump. Fertilizer. Organic. Inorganic. Pesticide. Give us some minutes to write down, please.
Alright, finish right out, yes? Now come on. Now read after me, please. Ecosystem. Ecosystem. Vegetation. Vegetation. Damp. Damp. Fertilizer. Fertilizer. Organic. Organic. Inorganic. Inorganic. Pesticide. Pesticide. All right. Now you have the reading tag for free. Quickly read the tag and select the back title free. We have natural resource depletion. Cạn kiệt nguồn tài nguyên thiên nhiên. Long-term damage of soil. Tàn phá đất lâu dài. Environmental pollution. Ô nhiễm môi trường. The destruction of ecosystem. Sự tàn phá hệ sinh thái. Come on. I want you to spend 5 minutes on reading the text and choose the title for the type 3. 5 minutes for you.
All right. Now try to read the text and if you have some word you don't understand, try to get the meaning. Cho khi các em đọc bài nếu có những từ mà không hiểu nghĩa thì ta sẽ cố gắng đoán nghĩa của từ. Ok. Okay, now let's check the answer please. Chúng ta sẽ nhìn thấy đầu tiên đó có từ environmental pollution. Ngay từ đầu ngay đầu câu có environmental pollution và cuối của cái đoạn 1 ta cũng có water pollution, noise pollution. Đầu đoạn 2 ta có mode of air pollution. Đấy. Đầu đoạn 3 ta có soil pollution. Đoạn 4 ta có water pollution và noise pollution. Và cuối cùng là environmental pollution. Vậy thì dễ dàng nhận là đáp án đó là gì? C. Environmental pollution. Thế thì để tìm được tiêu đề cho bài này thì chủ yếu ta sẽ nhìn các cái câu đầu của các đoạn hoặc là câu cuối. Thì trọng tâm những cái câu đầu này thường nó sẽ diễn tả cái ý nghĩa của cả đoạn. Vậy nên ta sẽ quan sát kỹ và chọn. Bởi vì ta không thấy natural resources, không thấy long term damage và không thấy destruction of ecosystem, right? Okay, now ta sẽ chuyển sang bài tập số 2. Bài số 3. Match each highlight words in the text with its definition below. Right? Ta có một 6 cái định nghĩa và ta phải nối với các cái từ highlights ở phần trước. Thế thì các bạn nhìn vào trong sách của mình và tìm cho thấy 6 cái từ nó có màu vàng. Điền vào đây. Thầy lấy ví dụ. A complex set of relationship among the living resources, habitat, and resident, an area. Now again, a complex set of relationship among the living resources, habitat, and resident of an area. It includes plant, tree, animal, fish, and bird, etc. It might be ecosystem. Ecosystem for number 1. And I want you to do the last 5 sentences free. Các bạn làm 5 câu phần còn lại. 5 phút.
Alright, so quay trở lại nào. Number 2, chemicals used to kill insect. You know, right? Now, let's check the answer for you. Pesticide. Not related to animal, plant, and tree. Inorganic. Plant in general. Vegetation. Measure or substance that support plant growth. Fertilizer. Things that make air, water, soil unclean or contaminated. Pollutant. Nào, thầy muốn các bạn đọc lại cho thầy một lượt 6 từ nào. Ecosystem. Ecosystem. Pesticide. Pesticide. Inorganic. Inorganic. Vegetation. Vegetation. Fertilizer. Fertilizer. Pollutant. Pollutant. Alright. Vừa rồi ta được đọc qua bài đọc và biết được tiêu đề của bài đọc chính là Environmental Pollution. Và trong cái phần Environmental Pollution thì ta cần nhớ được 6 từ rất là quan trọng. Đó là Ecosystem, hệ sinh thái, Pesticide, thuốc trừ sâu, Inorganic, vô cơ, Vegetation, thực vật, và Fertilizer, phân bón, Pollutant, ô nhiễm. Ta sẽ chuyển sang bài 4. Are these the sentence true or false? Correct the false sentence. Ta sẽ làm và ta sẽ tìm được câu đúng hay câu sai. Nếu câu sai thì ta sửa thông tin. Right. Câu thứ nhất thì ta hãy quan sát vào nào. Number 1, từ khóa của câu 1 sẽ là Environmental pollution result from natural disaster. Vậy thì ta sẽ đọc lại bài xem nào. Cái ô nhiễm môi trường ấy, nó hậu quả từ các thảm họa tự nhiên, đúng hay sai? Đấy. Ta quay trở lại bài đọc một chút. Now, environmental pollution is one of the impacts of human activity on Earth. Right? Ô nhiễm môi trường là một trong những ảnh hưởng của các hoạt động con người trên trái đất. Vậy thì cái câu này nó nói là ô nhiễm môi trường là hậu quả của thảm họa thiên nhiên, đúng hay sai nhỉ? Sai, câu này là sai và phải sửa thông tin là environmental pollution result from human activity. From human activities on Earth. Ok? Thầy muốn các bạn nhìn vào bài khóa một lượt, sau đó đọc kỹ thông tin các câu và ta sẽ quan sát một chút với các từ khóa. Ta tìm từ khóa là rất quan trọng. Câu số 2. The greenhouse effect is a result of water pollution. Using a lot of fertilizer can reduce soil fertility. Vậy câu số 2 lúc này ta có là greenhouse effect và water pollution. Đây là những từ khóa của câu 2. Từ khóa câu 3 là fertilizer reduce soil fertility. Sử dụng phân bón thì làm giảm cái màu mỡ của đất. Ta có thể suy luận được. Câu số 4. Water pollution are being
are things such as detergent, pesticide, oil, other chemical, and rubbish blockage in river that make water contaminated. Đấy, ta có water pollution. Đấy, are things like detergent, pesticide, other chemical, rubbish. 5. Noise pollution can increase heart rate and damage hearing. Noise pollution increase heart rate and damage hearing. 6. Environmental pollution need to be taken care of for the sake of the environment and the people that live in it. Từ khóa cuộc sống là environmental pollution, taken care for the sake of the people that live. Thầy muốn các bạn dành thời gian 5 phút hoàn thành bài true false cho thầy. Đọc kỹ bài, tìm thông tin, câu nào sai, sửa.
Ok, nào ta quay trở lại với bài true false nào. Okay. Now, so number one is 4, right? Number two, the greenhouse effect is the result of water pollution is 4. Because in paragraph 2, the greenhouse effect is result of air pollution, not water pollution. Number 3, using a lot of fertilizer can reduce soil fertility. HO. Paragraph 3. 4. Water pollution are things such as detergent, pesticides, soil and other chemical and rapid blockage and in river that make water contaminated. HO. In paragraph 4. Noise pollution can increase heart rate and damage hearing. HO. Paragraph 5. The environmental pollution needs to be taken care of for the sake of the environment and the people that live in it. HO paragraph 6. Nào, thầy muốn các bạn có 2 phút để ghi lại đáp án, chỉnh sửa cho câu 1, câu 2 và ghi lại thông tin cho câu 3 đến câu 6. Come on. Ok, nào. Vừa rồi ta đã hoàn thành bài về true false. Chuyển sang phần tiếp theo, nó là discuss. Now, type of pollution, water pollution, soil pollution, air pollution, and noise pollution. I want you to talk about more about pollution that impacts to environment. Please. Now look at this. For example, water pollution, the destruction of ecosystem of river, the pollution of groundwater, right? Soil pollution, contaminated vegetation, the decrease of soil fertility. Air pollution leads to global warming, polar air melting, rise of sea level, and loss of land. Noise pollution, human psychological health problem, the increase of heart rate. I want you to copy down free. Thầy muốn các bạn ghi xuống dưới nào. Sau đó thầy sẽ triển khai thông tin các bạn làm theo nội dung như thầy yêu cầu. Nào, các bạn có 3 phút ghi lại nội dung ở trên. Bye bye.
Okay, now ở trong nội dung bài này thì thầy sẽ yêu cầu các em dựa vào những gợi ý ở trên bảng và viết một bài về các ảnh hưởng của các loại ô nhiễm môi trường lên môi trường của chúng ta. I want you to write totally in 60 to 80 words to talk about environmental pollution. Alright? Alright. Vậy nội dung bài hôm nay tổng ta có những nội dung như sau. Bài đọc nói về phần environmental pollution. Và trong bài đọc này thì ta cần nhớ được 6 từ, đó là từ vegetation, thực vật, inorganic, vô cơ, fertilizer, phân bón, pollutant, ô nhiễm, pesticide, thuốc trừ sâu và ecosystem, hệ sinh thái. Right? Các cái từ vựng này ta đã được luyện tập và các cái thông tin của cái bài. Vậy các bạn sẽ dựa vào thông tin của bài viết cho thầy nội dung bài viết từ 60 cho đến 80 từ liên quan đến các loại ô nhiễm môi trường ảnh hưởng đến môi trường xung quanh chúng ta. Alright. Và ở đây thầy có đính kèm thêm bài tập về câu tường thuật trực tiếp gián tiếp. Các em sẽ xem thông tin kỹ và làm bài tập cho thầy ở file đính kèm. Thầy sẽ sửa bài file đính kèm này trong thời gian nhất định. Chúc các em có một buổi sáng vui vẻ. Goodbye.